Aco 3084 Midnight gọn nhẹ lần này trở lại một vỏ bọc Midnight mang đến một sức hút đầy mãnh liệt với thiết kế bắt mắt của chính mình. Màu sắc đen đơn giản được tô điểm với keycap với màu hồng và xanh nhịp nhàng, không quá rực rỡ nên khi chơi game các bạn vẫn sẽ đảm bảo là chúng ta không mất tập trung. Bàn phím cơ giá rẻ Aco 3084 Midnight vẫn sở hữu bộ keycap BBT chất lượng in khắc laser đai súp khiến cho bộ phím không hề bị phai, không bị bóng nhám hay mồ hôi vân tay bám lên. Hiện tại sản phẩm đang được trưng bày sẵn tại Given. Nếu có quan tâm đừng quên đến đây để bạn trải nghiệm nha. Xin chào và hẹn gặp lại.